Mến chào các bạn. Một số người khi sinh ra đã có trí thông minh vượt trội hơn so với những người khác. Chúng ta thường gọi họ là thần đồng vì có cái chỉ số IQ cao chót vót. Ví dụ như là nhà vật lý học thiên tài của thế kỷ 20 Albert Einstein có cái chỉ số IQ là 160 đến 190. Nhà vật lý học Stephen Hawking thì có chỉ số IQ là 160. Chưa hết, nhà điêu khắc họa sĩ Leonardo da Vinci với bức tranh nổi tiếng Mona Lisa có IQ từ 180 đến 190. Tuy vậy, họ là những cá thể rất đặc biệt và chỉ là con số hiếm. Mỗi người có thể thông minh hơn ở một hoặc là một vài lĩnh vực nhất định. Bạn có biết là gen di truyền bẩm sinh chỉ là một trong nhiều yếu tố quyết định trí thông minh của con người. Nếu muốn trở nên thông minh hơn, bạn hoàn toàn có thể rèn luyện để đạt được điều đó. Theo tiến sĩ Howard Gardner, con người có 7 loại trí thông minh khác nhau. Ngoài toán học và ngôn ngữ, nó sẽ bao gồm trí thông minh tự nhiên, trí thông minh thể chất, trí thông minh không gian, trí thông minh âm nhạc, trí thông minh tương tác cá nhân, trí thông minh triết học và trí thông minh nội tâm. Vậy câu hỏi đặt ra là làm sao để tăng cường cái trí thông minh, thực hiện nó có khó hay là không? Câu trả lời chính là không hề khó nha. Hãy kiên trì thực hiện 6 thói quen cực kỳ đơn giản này mỗi ngày. Bạn sẽ bất ngờ với trí thông minh của mình đấy. Thói quen đầu tiên là ngủ sớm và dậy sớm. Chất lượng giấc ngủ có thể tác động đến sức khỏe và khả năng nhận thức của chúng ta, trong đó có trí nhớ và trí thông minh. Nếu bạn thường xuyên ngủ muộn hoặc là dậy quá trễ thì điều đó sẽ khiến cho đồng hồ sinh học của bạn mất cân bằng. Cụ thể là chu kỳ giấc ngủ ban đêm sẽ bị rối loạn. Giấc ngủ nông thường xuyên bồn chồn thức giấc ban đêm sẽ dẫn đến mệt mỏi, kém tập trung vào sáng hôm sau. Khi bạn thiếu ngủ, cơ thể sẽ tiết ra những cái hormone khiến cho cảm xúc thay đổi hay là cáu gắt và bực bội. Ngược lại, nếu bạn duy trì một giấc ngủ lành mạnh, ngủ và thức dậy vào cùng một khung giờ cố định hàng ngày sẽ giúp cho cơ thể hấp thụ oxy tối đa, kích thích các chất dẫn truyền thần kinh có lợi cho sự phát triển của não bộ. Do đó, dù có bận rộn hoặc là có quá nhiều việc phải hoàn thành thì đừng quên ngủ sớm. Khoảng thời gian ngủ ban đêm tốt nhất là vào lúc 22 giờ cho đến 22 giờ 30. Buổi sáng hãy thức dậy vào một khung giờ cố định, thường là trước 7 giờ sáng, tránh ăn quá no hoặc sử dụng chất kích thích trước lúc đi ngủ vì nó có thể gây khó chịu cho dạ dày của bạn và ngủ không sâu giấc. Thói quen thứ hai là ăn sáng mỗi ngày. Bữa sáng đem lại cho bạn rất là nhiều lợi ích, nhưng bạn thường xuyên bỏ qua bữa ăn sáng. Ăn sáng đầy đủ cung cấp năng lượng để bắt đầu ngày mới đầy hứng khởi, duy trì sự tập trung và giải thoát khỏi sự cám dỗ của những cơn buồn ngủ. Các nhà khoa học nói rằng những người duy trì bữa sáng đầy đủ dinh dưỡng và đều đặn thì nhanh trí hơn so với những người ít ăn sáng hoặc hoàn toàn không có thói quen ăn sáng. Vì vậy, hãy dành thời gian sớm hơn mỗi sáng để chuẩn bị một bữa ăn nhẹ. Đừng quên trái cây, ngũ cốc hoặc là các loại rau củ lành mạnh, tránh xa thực phẩm quá nhiều đường hoặc là quá béo. Thói quen thứ ba là đọc sách 30 phút mỗi ngày. Đọc sách hàng ngày chính là khoản đầu tư sinh lời nhất cho trí thông minh của bạn. Điều này đã được chứng minh qua nhiều nghiên cứu thực tế. Các giáo sư của trường đại học New York và Toronto ở Canada nói rằng những người chăm chỉ đọc sách thường có khả năng đánh giá, nhìn nhận sự việc đa chiều, họ có khả năng thấu cảm tốt hơn. Ở đây, thói quen đọc mà mình muốn lưu ý đó là cách đọc nội dung sâu sắc, chậm rãi và đọc trên những trang giấy chứ không phải là những kiểu đọc lướt mì ăn liền hoặc là đọc trên màn hình điện thoại. Những người yêu thích đọc sách họ thường say mê đọc trong nhiều giờ và cảm thấy cực kỳ hưng phấn. Khi rơi vào trạng thái ấy, họ sẽ đọc chậm hơn để não bộ có đủ thời gian cho việc phân tích và lưu giữ thông tin để đưa ra nhận định của mình. Đọc sách chính là những bài tập cho não bộ. Khi bạn chìm đắm vào nội dung của cuốn sách, não bộ sẽ xử lý ngôn từ bằng cách liên tưởng, hình dung ra các tình huống gặp phải trong sách, từ đó giúp người đọc gợi mở ý tưởng và xử lý các vấn đề trong cuộc sống thực tiễn tốt hơn. Thói quen thứ tư là dành 15 phút cho game. Nghe hấp dẫn rồi ha. Thay vì mải mê Zalo, Facebook, hãy dành 15 phút giải lao với các trò chơi điện tử rèn luyện trí não. Nó hoàn toàn không khiến bạn phải căng thẳng, mà ngược lại các trò chơi còn thúc đẩy khả năng tư duy và trí thông minh của bạn. Nếu bạn thấy hứng thú khi chơi cùng ai đó, hãy thử tham gia các trò chơi có tính chất đối kháng như là cờ vua, cờ tướng hay chỉ đơn giản là cờ caro. Tập giải các câu đố mẹo hoặc trò chơi Sudoku sẽ giúp não bộ rèn luyện khả năng tư duy logic nhạy bén hơn. Thói quen thứ năm là không quá phụ thuộc vào công nghệ. Nhiều khi người ta vẫn thường hỏi nhau bằng những câu hay ho kiểu như là nếu cho bạn 1 tỷ và sống trên đảo hoang, không hề có điện thoại, tivi và các thiết bị điện tử khác trong vòng 1 tuần, liệu bạn có dám? Nghe lại thấy hơi khoai khoai rồi ha. Điều này chứng tỏ rằng công nghệ đã trở thành một phần thiết yếu trong đời sống của con người. Ở thế kỷ 21, bạn đi đâu làm gì cũng cần có sự giúp đỡ của công nghệ. Công nghệ khiến cho cuộc sống tiện lợi, nhưng đôi khi nó làm cho bạn lười hơn, thụ động hơn. Tất nhiên điều này không nhằm mục đích khuyên bạn từ bỏ hoàn toàn các thiết bị công nghệ giúp ích cho con người, mà điều mình muốn nói ở đây là hãy sử dụng chúng một cách thông minh và đừng quá lạm dụng. Một vài thao tác đơn giản trong ngày thì hãy sử dụng bộ não thay vì trí thông minh nhân tạo. Ví dụ như là bạn đừng có lười chép bài bằng tay, đừng có sao chép copy bài trên mạng. Động tác viết bằng tay có vẻ thủ công và tốn thời gian hơn, song nó cho phép não bộ của chúng ta xử lý những câu từ phù hợp, giúp bạn phát triển trí thông minh ngôn ngữ hơn.
Chẳng hạn như là khi tính tiền mua hàng thì hãy tự tính nhẩm mà không cần dùng máy tính. Mỗi lần đăng nhập vào một ứng dụng, đừng để chế độ lưu mật khẩu tự động mà hãy nhập tay để kiểm tra khả năng ghi nhớ của mình. Hãy luôn chắc chắn rằng bạn đã lưu mật khẩu của các thiết bị ứng dụng vào một file để không bị nhầm lẫn hoặc là thiếu sót. Tìm đường bằng bản đồ giấy thay vì map online, tra cứu từ vựng bằng từ điển giấy thay vì từ điển online. Bạn có thể phải cần tới đồng hồ báo thức để thức dậy mỗi sáng, nhưng hãy duy trì thói quen ngủ nghỉ phù hợp, thức dậy đúng một khung giờ cố định để lâu dần chúng ta không còn cần tới tiếng chuông báo thức nữa. Tương tự, bạn có thể áp dụng cho những kỹ năng đơn giản khác mà không cần phải dựa dẫm quá nhiều vào máy móc. Đừng để chúng soán ngôi và khiến chúng ta dựa vào các thao tác có sẵn. Lười tư duy và vận động thể chất, nó sẽ khiến cho trí thông minh của bạn thụt lùi. Thói quen thứ 6 là dành 20 phút cho yoga mỗi ngày. Yoga là một phương pháp luyện tâm và luyện thân cổ xưa bắt nguồn từ Ấn Độ. Tuy nhiên, nó thiếu đi yếu tố vận động cao, nhưng yoga lại tập trung vào khả năng kiểm soát tinh thần để mang đến cho chúng ta nhiều lợi ích. Cụ thể là nghiên cứu mới nhất của các nhà khoa học thuộc trường đại học Wisconsin, Hoa Kỳ. Họ cho rằng những người tập thiền và yoga lâu ngày, thể tích não bộ của họ tăng lên so với những người bình thường bởi chất xám được tạo ra nhiều hơn. Yoga tập trung vào trí não, cũng như các bộ môn thể dục tập trung vào cơ bắp. Bạn càng vận động thì cơ bắp càng phát triển. Đây cũng chính là lý do vì sao mà các tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới như là Apple, Google thường cho nhân viên của họ ngồi thiền trước khi bắt đầu vào ngày làm việc mới. Không những vậy, yoga còn cải thiện EQ, trí thông minh cảm xúc của chúng ta, từ đó giúp cho con người tránh được trầm cảm hay là những cảm xúc tiêu cực khác để giải quyết công việc bình tĩnh hơn, thấu đáo hơn. Khoa học cũng đã chứng minh rằng EQ chính là yếu tố quan trọng nhất dẫn đến thành công, quan trọng hơn cả IQ. Yoga có tác động tích cực đồng thời đến cả bán cầu não trái thiên về logic khoa học và bán cầu não phải thiên về khả năng sáng tạo. Khi một người ngồi thiền hoặc là tập yoga, sóng alpha tăng lên và sóng delta giảm sẽ khiến cho trí não tăng cường khả năng nhận thức, trí nhớ, trực giác, giúp bình tĩnh hơn để giải quyết các vấn đề nhanh chóng và sáng suốt. Vì những lý do nêu trên, hãy bắt đầu rèn luyện thói quen ngồi thiền hoặc là tập các động tác yoga cơ bản ngay từ hôm nay nha. Nếu bạn ngại hoặc là không có thời gian tham gia các khóa thiền, hãy thử tập một vài động tác cơ bản tại nhà vào thời gian rảnh, chẳng hạn như là lúc trước khi đi ngủ. Điều này vừa giúp bạn ngủ ngon hơn mà lại giúp tăng cường trí thông minh bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.